Đây chính là lý do vì sao, ngay cả khi máy bay đã ngừng bay, vẫn có thể giúp hãng hàng không kiếm được hơn rất nhiều tiền. Nhiều người nghĩ rằng một khi máy bay đã bị loại bỏ thì chỉ còn lại một đống sắt vụn, nhưng trong ngành hàng không, máy bay ngừng bay giống như một kho báu đang chờ được tháo dỡ hơn, mỗi bộ phận trên đó đều có thể tiếp tục kiếm tiền. Lấy chiếc Boeing 747 trước mắt này làm ví dụ, thứ được tháo ra đầu tiên thường là động cơ, đó là bộ phận đắt giá nhất của toàn bộ chiếc máy bay, cũng là nguồn tài nguyên được săn đón nhất trên thị trường bảo dưỡng. Rất nhiều động cơ trước khi máy bay ngừng bay đã được đặt trước, dùng để tân trang hoặc làm phụ tùng thay thế. Một chiếc máy bay chở khách lớn thường được trang bị 4 động cơ. Chỉ riêng khoản này đã có thể bán được vài triệu USD. Tiếp theo, đến lượt các thiết bị điện tử hàng không trong buồng lái và bụng máy bay, hệ thống định vị, mô đun liên lạc, bộ điều khiển đều sẽ được kiểm tra từng cái một. Chỉ cần tình trạng đạt chuẩn là có thể lại được đưa vào thị trường vật tư hàng không cũ. Một chiếc máy bay chở khách lớn thường có hơn 40 bộ thiết bị như vậy, mỗi bộ có thể bán được khoảng 8.000 đô la Mỹ, cộng lại cũng được thêm mấy trăm ngàn USD nữa. Tuy nhiên, một số hãng hàng không sẽ không vội tháo dỡ, thay vào đó, họ đưa máy bay đến sa mạc để cất giữ, giống như sa mạc Arizona của Mỹ, chính là nghĩa địa máy bay lớn nhất thế giới. Không khí ở đây khô hanh, lượng mưa cực ít. Máy bay để mấy chục năm cũng không dễ bị ăn mòn, đợi đến khi cần linh kiện mới từ từ tháo ra cho máy bay của nhà mình tiếp tục sử dụng. Vậy nên, một chiếc máy bay tưởng chừng như đã ngừng bay, thực chất chỉ là đổi một hình thức khác để tiếp tục kiếm tiền cho hãng hàng không. Hãy chú ý xem, đây là hình ảnh máy bay, cánh quạt đang bay ở trên cao. Nhiều cư dân mạng đều thắc mắc, thứ này bay chậm, tiếng ồn lại lớn, không phải đã bị loại bỏ từ lâu rồi sao? Tại sao vẫn có hãng hàng không sử dụng? Thực ra lý do rất đơn giản, không phải vì nó lạc hậu, mà vì rất nhiều đường bay căn bản không thể thiếu nó. Trước tiên hãy xem đường bay, nhiều chuyến bay vốn dĩ quãng đường không xa, độ cao bay ổn định cũng không cao. Máy bay phản lực chỉ khi bay ổn định ở tốc độ cao trên cao, hiệu suất nhiên liệu mới thực sự được phát huy. Một khi bay thấp, bay chậm, mức tiêu thụ nhiên liệu ngược lại sẽ tăng lên. Trong khi đó, máy bay cánh quạt lại hoàn toàn trái ngược. Thứ này ở độ cao thấp, tốc độ thấp thì hiệu suất lại cao hơn. Cùng một đường bay, thường có thể tiết kiệm được 20 đến 30% lượng nhiên liệu. Đối với hãng hàng không, đây không phải là một con số nhỏ, mà là lợi ích thiết thực trong quá trình vận hành lâu dài. Tiếp theo hãy xem điều kiện sân bay. Sân bay ở nhiều khu vực miền núi, hải đảo hay vùng sâu vùng xa, đường băng vốn dĩ đã không dài, máy bay chở khách phản lực thường cần một đường băng dài hơn, tiêu chuẩn hơn, còn máy bay cánh quạt chỉ cần khoảng 4.000 feet là có thể cất hạ cánh. Vì vậy ở một số nơi, không phải là hãng hàng không lựa chọn nó, mà là chỉ có nó mới có thể bay vào được. Hơn nữa nó chậm cũng có cái lợi của chậm, tốc độ thấp, thao tác ổn định, trong môi trường luồng không khí phức tạp hoặc có gió ngang, ngược lại càng dễ kiểm soát, thời gian phản ứng dành cho phi công cũng dư dả hơn. Vì vậy, tuyến này chưa hề bị thời đại đào thải, mà là chuyên đảm nhận những tuyến đường bay ngắn hoặc có sân bay phức tạp.